bực. Ê, sống như bức hồ. Thánh như sống như bức hồ thì mà đánh nó xuống rồi. Thanh xuống xuống đành nữa. Không bao giờ luôn, xuống tới không luôn nữa đó. Tưởng Thanh luôn mượn Thanh đâu chơi. Để cũng đâu có đi khác đó. Ta yên linh không?